Tất cả chỉ vì người vợ tuyệt đẹp yêu ta đến tận xương tủy. Nhưng ta lại nghe lời gièm pha của cha nuôi, đi âm mưu chiếm đoạt tài sản của nàng để ly hôn. Ta dùng đủ mọi thủ đoạn khiến nàng thương tích đầy mình. Dù vậy, nàng chưa bao giờ trách móc ta. Ngay cả sau khi ly hôn, nàng vẫn âm thầm người bảo vệ ta. Thậm chí còn nâng gia đình ta lên thành hào môn số một Giang Thành. Nhưng cuối cùng, ta lại bị cha nuôi vắt kiệt giá trị, bị thiêu sống trong một trận hỏa hoạn. Chúng nghĩ chỉ cần giả vờ là một vụ tai nạn chết người là có thể qua mắt được Trần Vũ Vi. Nhưng chẳng ai ngờ tới, danh tính thật sự của nàng còn đáng sợ hơn vẻ ngoài cả vạn lần. Sau khi điều tra ra sự thật, nàng dùng quyền uy tiêu diệt cả nhà họ Hứa, rồi tự vẫn ngay trước mộ ta. Giận dữ, hối hận, đau đớn không ngừng chiếm lấy từng dây thần kinh của ta. Đột nhiên, một luồng ánh sáng trắng chói lòa lao về phía ta. Khi mở mắt lần nữa, ta trở về ngày Trần Vũ Vi thất vọng về ta, chuẩn bị rời khỏi Giang Thành một ngày trước. Cũng chính ngày này, nhà họ Hứa lừa được hợp đồng chuyển nhượng tập đoàn Vũ Vi, trở thành thế lực siêu phàm không thể lay chuyển sau này. Muốn lợi dụng danh tính của ta để miễn phí thúc đẩy tập đoàn Nham Thạch. Mơ đi, vẫn còn kịp thời gian. Vũ Vi, đợi ta, nhất định phải đợi ta. Tổng giám đốc Trần, tôi thay mặt nhà họ Hứa xin lỗi cô trang trọng. Chúng tôi cũng không ngờ thiếu gia Thương Nguyên lại làm ra chuyện khốn nạn như vậy. Chúng tôi về sẽ dạy dỗ lại nó thật tốt. Nói xong chưa? Hắn thế nào còn chưa tới lượt ông bình phẩm. Một con đê tiện bám lấy phế vật. Người ta đối xử với cô thế kia mà cô còn bênh hắn. Đúng là đáng đời bị phế vật đó đẩy ngã lầu. Xin nữa chết tôi. Hừ. Vâng, Tổng giám đốc Trần, cô nói đúng lắm. Hợp đồng đã ký xong rồi. Tôi xin phép không làm phiền cô nữa. Hứa thiếu gia, đứng lại. Thương Nguyên thiếu gia, sao cậu lại đến đây? Đưa hợp đồng đây. Ông cút được rồi. Thương Nguyên thiếu gia, ý cậu là sao vậy? Đây là hợp đồng chuyển nhượng tập đoàn Vũ Vi. Tổng giám đốc Trần đã đồng ý giao cho nhà họ Hứa. Cô ấy đồng ý lúc nào? Rằng sẽ giao tập đoàn Vũ Vi cho nhà họ Hứa. Cô ấy đồng ý giao cho ta từ đầu. Mọi thứ đều dựa trên ý muốn của ta. Giờ ta không muốn nữa. Dẫn người của ông lập tức cút ngay cho ta. Thương Nguyên thiếu gia, cậu đừng đùa chứ. Nhà họ Hứa nuôi cậu hơn 20 năm. Của cậu không phải là của nhà họ Hứa sao? Cậu làm vậy sẽ khiến gia chủ thất vọng thêm. Ta không muốn nhắc lại lần nữa, cút. Tốt lắm, hy vọng sau này cậu không hối hận. Chúng ta đi. Tài sản em muốn, anh đã sắp xếp luật sư chuyển sang tên em rồi. Đợi xong thủ tục ly hôn, có thể bàn giao ngay. Em không cần phải nén chịu sự chán ghét với anh. Tự mình đến xác nhận đâu. Em đi được rồi. Nhìn Trần Vũ Vi gần như tàn nát, trong lòng Thương Nguyên đau nhói. Vũ Vi, anh xin lỗi. Chuyện hôm qua là ngoài ý muốn. Từ nay anh sẽ không bao giờ làm tổn thương em nữa. Chỉ cần em không ly hôn, không rời xa anh, thế nào cũng được. Chừng ấy chưa đủ sao? Anh còn muốn gì nữa? Nói thẳng ra đi. Anh nói những lời này không phải để đòi hỏi thêm, mà là muốn nói với em, từ nay về sau anh sẽ không tranh giành bất cứ lợi ích nào cho nhà họ Hứa nữa. Anh không cần gì hết. Anh chỉ cần em. Anh không cầu em tha thứ, chỉ cầu em cho anh một cơ hội để anh bù đắp lỗi lầm trước đây, được không? Nếu là ngày thường, Thương Nguyên nói những lời như vậy, chắc Trần Vũ Vi đã bất chấp tất cả, trao cả trái tim. Nhưng lần này, nàng không chút vui mừng hay phấn khích, chỉ có nỗi buồn đau khôn nguôi. Vì mỗi lần như vậy, chỉ khi cần nhờ vào nàng, Thương Nguyên mới hạ mình. Nàng từng tin hết lần này đến lần khác, nhưng đổi lại chỉ toàn tổn thương. Không, anh không sai. Là em sai. Vũ Vi, em nghe anh nói. Thôi, anh đừng nói nữa. Ký xong thỏa thuận ly hôn thì giao cho trợ lý. Anh còn muốn gì nữa? Cứ nói với trợ lý. Chỉ cần anh có, anh sẽ cho em hết. Em mệt rồi, ký xong thì đi đi.
Anh biết giờ anh nói gì em cũng không tin. Nhưng anh sẽ dùng hành động chứng minh cho em thấy. Từ hôm nay trở đi, anh tuyệt đối không để em chịu tổn thương thêm. Còn chuyện ly hôn, trừ phi anh chết, không thì tuyệt đối không ly. Nhớ là đừng có ly hôn đấy. Thương Nguyên, anh còn mặt mũi đến đây sao? Anh thấy Tổng Giám đốc Trần chưa bị anh hại chết, nên muốn qua đây châm thêm lửa đúng không? Anh phải hại chết cô ấy mới vừa lòng sao? Tiểu Hương, bảo anh ta đi đi. Nếu không phải Tổng Giám đốc Trần ở đây, anh xem tôi xử lý anh thế nào. Tổng Giám đốc Trần, đây là Lâm Đồng, bác sĩ giỏi nhất của bổn sư Tích Đạo. Có Lâm Đồng ở đây, vết thương của cô chắc chắn sẽ lành. Lâm Đồng. Lâm Đồng, một lang băm chỉ có tiếng không có miếng. Danh tiếng y học của hắn hầu hết đều dựa vào quan hệ mà cướp được. Đến sau này, hắn làm chết một lão nhân danh giá. Qua nhiều tầng điều tra, hành xấu xấu xa của hắn mới bị phơi bày. Kiếp trước, nguyên nhân ta liệt nửa người. Xem ra không đơn giản như vậy. Ít nhất tên lang băm này phải chịu trách nhiệm lớn. Tổng Giám đốc Trần, tôi xem chẩn đoán bệnh của cô rồi. Vết thương khá nghiêm trọng. Nếu không phẫu thuật kịp thời, em rằng nửa đời sau cô chỉ có thể ngồi xe lăn, sống hết đời. Sao lại thế được? Tổng Giám đốc Trần trông không nghiêm trọng vậy mà. Mọi người đừng lo. Trước khi đến, tôi đã lập kế hoạch điều trị. Chỉ cần Tổng Giám đốc Trần hợp tác, tối nay có thể phẫu thuật. Tôi đảm bảo tỷ lệ thành công trên 80%. Vậy phiền bác sĩ Lâm rồi. Mong ông sắp xếp phẫu thuật nhanh chóng. Nghe đôi người phụ nữ này không tầm thường. Đợi phẫu thuật thành công, ta sẽ là ân nhân cứu mạng của cô ta. Đến lúc đó, he he. Buổi tối, không được để hắn chữa. Ý anh là sao? Không cho ta chữa? Anh sốt sắng muốn thấy Tổng Giám đốc Trần. Liệt nửa người đến vậy sao? Anh căn bản không chữa được. Vũ Vi, anh vẫn ổn mà. Ta đường đường là chuyên gia xương khớp số 1 bổn sư. Anh bảo ta không chữa được. Tổng Giám đốc Trần, anh đang nghi ngờ chuyên môn của ta. Chuyên môn chỉ là một kẻ dựa vào quan hệ lên đời. Lang băm mang danh hão mà thôi. Tốt. Anh là người đầu tiên dám nghi ngờ y thuật của Lâm Đồng ta. Hay lắm, nếu các người đã khinh thường ta vậy, thì mời cao nhân khác đi. Dù sao, với tư cách bác sĩ, ta vẫn phải khuyên một câu. Vết thương của Tổng Giám đốc Trần, nếu trong 24 giờ không phẫu thuật, nhẹ thì liệt, nặng thì nguy hiểm tính mạng. Các người tự lo lấy. Bác sĩ Lâm, ông đừng giận. Chúng tôi mời ông đến là hoàn toàn thành tâm. Tiền thù lao đã thỏa thuận, có thể tăng gấp đôi. Tên này tôi sẽ đuổi đi ngay. Thương Nguyên, tối qua Tổng Giám đốc Trần ngã cầu thang. Anh đứng nhìn lạnh lùng đã đành, giờ còn ngăn bác sĩ Lâm chữa trị. Rốt cuộc anh muốn gì nữa? Sao anh có thể máu lạnh đến vậy? Tôi cho anh 10 giây. Lập tức rời khỏi đây. Lập tức. Dịch Thương Nguyên biết những chuyện ngớ ngẩn mình từng làm, không xứng để mọi người ở đây tin tưởng, nên anh không phí lời với Trần Tiêu Tiêu nữa, mà bước đến bên Trần Vũ Vi đang tuyệt vọng. Vũ Vi, anh không cầu em tha thứ ngay bây giờ, chỉ cầu em tin anh lần cuối. Tin anh, Lâm Đồng không chữa được cho em. Cho anh 1 ngày, anh sẽ tìm được thần y giỏi nhất cả nước. Chắc chắn không để em gặp chuyện. Tin anh lần cuối này, được không? Trần Vũ Vi không đáp, chỉ dùng đôi mắt chết lặng nhìn anh. Dưới vẻ ngoài bình tĩnh, trái tim nàng bị khoét từng lỗ. Nàng nhìn người đàn ông mình yêu nửa đời. Lần đầu tiên thấy sự lo lắng trong mắt anh, thấy được sự cầu xin tin tưởng đầy trăn trở. Tổng Giám đốc Trần lần nào mà không tin anh. Nhưng anh thì sao? Anh đã phụ lòng tin của cô ấy thế nào? Anh vô dụng, phế vật đến mức nào? Cả Giang Thành đều biết. Còn đòi tìm thần y? Tôi thấy anh tìm Diêm Vương để lấy mạng cô ấy thì có. Thôi đủ rồi.
Trợ lý Trần, đưa bác sĩ của cô về đi. Tổng giám đốc Trần, giờ cô vì tên khốn này mà ngay cả mạng cũng không cần sao? Im miệng. Nếu đây là kết quả em muốn, anh sẽ chiều em. Đi đi. Anh đợi em ở đây. Trước khi anh quay lại, em sẽ không nhận bất kỳ điều trị nào. Lời đáp đầy kiên định, tỏ ra quyết tâm bất chấp cả tính mạng. Giống như kiếp trước. Chỉ cần anh muốn, chỉ cần anh cần, dù là mạng sống, em cũng cho. Tốt lắm, Tổng giám đốc Trần thật sáng suốt. Hy vọng đến lúc đó các người không phải quỳ xin tôi quay lại. Hừ, bác sĩ Lâm. Dịch Thư Nguyên, nếu Tổng giám đốc Trần có mệnh hệ gì, anh chắc chắn sẽ chết rất thê thảm. Hừ. Vũ Vi, tin anh. Lần này anh tuyệt đối không để em thất vọng. Đại tiểu thư, tôi không hiểu sao cô cứ nhất quyết chọn hắn. Địa vị, thân phận, tài sản, danh vọng, hắn chẳng có gì. Giờ hắn còn muốn lấy mạng cô. Cô định bao che cho hắn đến bao giờ? Đừng để bên đấy đâu biết tôi bị thương. Tôi sợ có người sẽ trút hận lên anh ấy. Dịch Thư Nguyên, lần này anh tốt nhất đừng nói dối. Nếu đại tiểu thư xảy ra chuyện, dù tôi liều mạng cũng không tha cho anh. Kiếp trước, tôi nghe lời gièm pha của cha nuôi, đi cướp tài sản của vợ, để ly hôn. Tôi dùng mọi cách khiến nàng thương tích đầy mình. Nhưng cuối cùng, tôi bị cha nuôi vắt kiệt giá trị, bị thiêu sống. Khi biết sự thật, vợ tôi dùng thế lực ngập trời diệt cả nhà họ, rồi tự vẫn trước mộ tôi. Nay sống lại kiếp này, tôi thề sẽ khiến lũ ác nhân trả giá đắt. Nhưng trước đó, tôi cần tìm một thần y để bù đắp lỗi lầm trước đây. Nếu tôi nhớ không lầm, thần y kiếp trước đã qua đời bất ngờ ở đây. Thời gian là tối nay. Trương Tự Chân từng là thần y lừng danh Hoa Hạ. Nhưng một năm trước, ông vô tình khiến một bệnh nhân vốn đã bệnh nặng qua đời. Từ đó, chuyện này trở thành tâm bệnh của ông. Ông từ đó ân cư, không chữa trị cho ai nữa. Nhưng tôi sau khi sống lại biết rõ, bệnh nhân năm đó không phải do Trương Tự Chân hại chết, mà trong lúc điều trị đã dùng thuốc của bác sĩ khác. Do thuốc xung khắc nên mới dẫn đến tử vong. Gia đình bệnh nhân cố ý che giấu chuyện này, tống tiền Trương Tự Chân vài triệu, rồi nhanh chóng hỏa táng thi thể, khiến ông không có cơ hội tìm ra sự thật. Ngày ngày sống trong ân hận. Đáng tiếc, thần y Trương cứu người mấy chục năm, cuối cùng lại bị tiểu nhân hãm hại. Chắc đến giờ ông vẫn chưa buông bỏ được sai lầm của mình. Anh bạn, tôi tìm thần y Trương. Sư phụ tôi từ một năm trước đã ẩn cư, không khám bệnh nữa. Đừng đến phí công vô ích. Tôi biết, nhưng tôi đến để minh oan cho thần y Trương. Ý anh là sao? Thần y Trương, tôi biết ông từ một năm trước ẩn cư, không chữa bệnh cho ai nữa vì lý do gì. Thực ra vụ tai nạn năm đó không phải lỗi của ông, vì gia đình đó mời hai bác sĩ chữa cùng lúc. Bác sĩ kia hại bệnh nhân, thuốc xung khắc mới dẫn đến tử vong. Chuyện này không liên quan gì đến ông. Cậu gan to thật, dám quấy rầy sự thanh tịnh của sư phụ tôi. Chàng trai trẻ, cậu vừa nói vụ tai nạn năm trước không liên quan đến tôi. Đúng, từng câu từng chữ đều là thật, bất kể ông tin hay không. Cảm ơn cậu đã nhắc nhở. Tôi sẽ tìm người điều tra rõ. Thần y Trương, điều tra chuyện này cần thời gian. Nhưng có lẽ ông không còn thời gian đó. Ý cậu là sao? Cậu đang nguyền rủa sư phụ tôi à? Thần y Trương, tôi không đùa, xin ông tin tôi. Hắn đến để mời ông chữa bệnh, mà dám nguyền ông chết. Ông đừng tin hắn. Chàng trai, chuyện năm trước đã qua rồi. Tôi không hỏi nhiều. Tôi chỉ hỏi cậu,
Bảo tôi không còn thời gian là có ý gì? Tôi với cậu chưa từng quen biết. Sao cậu lại đến nguyền rủa một ông già hơn 70 tuổi như tôi, Trường lão? Xin lỗi, vì thời gian không nhiều. Lời tôi nói có thể hơi mạo phạm. Lần này tôi đến muốn mời Trường lão ra tay cứu vợ tôi. Chỉ cần Trường lão đồng ý, tôi sẽ giúp Trường lão hóa giải một kiếp nạn chết người. Tôi không biết cậu tìm đến đây bằng cách nào. Cậu đã biết tôi, còn biết chuyện 1 năm trước. Chắc cũng hiểu tính tôi. Người cầu tôi chữa bệnh không ít, nhưng nguyền tôi chết như cậu thì đúng là hiếm. Dù sao, ở riêng gặp gỡ giữa tôi và cậu, tôi cho cậu một cơ hội giải thích. Nếu tôi nói thẳng là mình sống lại, chắc họ sẽ coi tôi là kẻ điên mà đuổi ra ngoài. Phải tìm một cái cớ hợp lý. Thực không giấu, hôm qua vợ tôi mắc bệnh nặng. Trên đường tôi chạy vậy tìm thấy thuốc, gặp một đạo sĩ giang hồ. Ông ta bảo tôi nơi này có một thần y và kể hết mọi chuyện về ông. Hơn nữa, ông ta còn nói tối nay ông sẽ gặp một chuyện. Vì thế, ông ta còn đặc biệt đưa tôi một túi gấm để phá giải. Những lời cậu nói, em là ma quỷ cũng không tin. Cút ra ngoài cho tôi. Thấy thái độ đối phương như vậy, Dịch Thư Nguyên cũng không bực. Anh biết lời này chẳng có sức thuyết phục. Chuyện chưa xảy ra, sợ là chẳng ai tin. Vị đạo sĩ giang hồ đó còn dặn tôi nhắc các ông, khoảng nửa đêm mai, khi gặp nguy cơ thì mở túi gấm này ra. Nhớ kỹ, không được mở trước, nếu không nó sẽ mất tác dụng. Lời nói đến đây, tin hay không tùy các ông. Túi gấm tôi để lại đây, còn đây là cách liên lạc của tôi. Tôi đợi các ông đến tìm. Thời buổi này đúng là đủ loại người. Đạo sĩ giang hồ gì chứ, quỷ mới tin. Túi gấm này mà tôi mở, tôi là chó, được chưa? Không cần chấp nhận loại người này. Sau này không cho hắn vào là xong. Thời gian nhanh chóng trôi đến tối. Lăng Tiêu chuẩn bị đóng cửa về nghỉ, nhưng đột nhiên nhìn thấy túi gấm đó. Thằng nhóc đó nói chắc như đinh đóng cột. Chẳng lẽ thật sự có chuyện gì xảy ra sao? Thôi kệ, cứ cầm trước đã, đợi có chuyện rồi tính. Khoảng 2 giờ sáng, trong một tiệm thuốc, một người hầu đang ngáp ngủ, đắp chăn, lảo đảo đi về ngủ. Nhưng ngay sau khi anh ta rời đi, trong phòng không biết từ đâu nổi một cơn gió lạnh, thổi bùng những tia lửa chưa tắt trong lò sưởi. Tia lửa rơi xuống một đống cỏ khô, chỉ trong nháy mắt đã bùng lên ngọn lửa. Sau đó, lửa cháy dữ dội ngay lập tức, khói đen cuồn cuộn. Lúc này Lăng Tiêu, người ở gần tiệm thuốc nhất, đang chìm trong giấc ngủ. Vì lời nói của Dịch Thư Nguyên ban ngày khiến anh ta bất an, không ngủ say được. Trong lúc mơ màng, anh ta cảm nhận được hơi nóng và mùi khói ngạt mũi. Sau đó, anh ta giật mình tỉnh giấc, vội vã chạy ra ngoài. Khi thấy tiệm thuốc bốc cháy ngùn ngụt, anh ta lập tức tỉnh táo hẳn. Đúng lúc anh ta hoảng loạn định chạy đi gọi người, đột nhiên trong đầu nhớ ra lời của Dịch Thư Nguyên. Khoảng nửa đêm mai, khi gặp nguy cơ thì mở túi gấm này ra. Nhớ lại lời Dịch Thư Nguyên từng nói, Lăng Tiêu vội rút túi gấm ra mở. Bên trong có một mẩu giấy. Đọc đến mấy chữ cuối, Lăng Tiêu lập tức cảm thấy tay chân lạnh toát. Lúc này anh ta không chút nghi ngờ, bất chấp ngọn lửa lao vào tiệm thuốc. Sau một hồi tìm kiếm, quả nhiên anh ta phát hiện một thùng chất lỏng ở góc phòng. Anh ta không hiểu sao trong tiệm thuốc lại có xăng, nhưng giờ không phải lúc nghĩ chuyện này. Sau khi chuyển thùng xăng ra ngoài, anh ta vội gọi người đến dập lửa. Chưa đầy nửa tiếng, ngọn lửa ở tiệm thuốc đã được dập tắt hoàn toàn. Nếu không có túi gấm đó, chắc chắn tôi đã chạy đi gọi người ngay từ đầu. Nhưng chỉ vài phút ngắn ngủi đó, chắc chắn thùng xăng đã phát nổ. Đến lúc đó hậu quả không thể tưởng tượng nổi. Xem ra thằng nhóc đó không lừa chúng ta. Chuyện gì vậy? Sao tiệm thuốc lại bốc cháy? Thấy sư phụ đến, Lăng Tiêu vội kể lại toàn bộ sự việc, trước trước sau sau kể hết một lượt. Nghe Lăng Tiêu kể xong, Trương Tự Chân cảm thấy một trận sợ hãi. Lưng ông bất giác toát mồ hôi lạnh.
Nếu không có người hôm qua, chắc giờ chúng ta đã chôn mình trong biển lửa. Sư phụ, chẳng lẽ trên đời này thật sự có người biết trước tương lai? Chắc chỉ là trùng hợp thôi. Hơn nữa cũng không loại trừ khả năng người đó sắp đặt trước. Không thể nào, tôi vừa kiểm tra xong. Thùng xăng là mua từ nửa năm trước. Lúc đó tôi bảo họ chuyển vào kho. Nhưng một người đã lén mang thùng xăng vào tiệm thuốc, rồi rời đi, để lại mấy thùng đó. Tưởng trong thùng là dược liệu. Không mở ra, cứ để ở góc phòng. Suốt nửa năm trời. Lại còn bao nhiêu chuyện ngoài ý muốn. Sao có thể là sắp đặt trước được? Nếu theo cậu nói, thì đúng là không thể sắp đặt trước. Quả thật không thể sắp xếp trước được. Thôi, dù sao đi nữa, đây cũng là ơn cứu mạng, không thể không báo đáp, không thể không báo thù. Cậu mau đi tìm cách liên lạc của người đó đi. Tôi đi ngay đây. Bệnh viện Giang Thành, đúng không nhầm. Vậy phiền Trường lão đích thân đi một chuyến. Thần y Trương ra tay. Chắc vết thương của cô ấy không thành vấn đề. Dịch Thương Nguyên, chẳng phải anh nói sẽ mời thần y về sao? Tôi đã mời được rồi. Họ đang trên đường đến. Anh khỏi cần diễn nữa. Anh làm vậy chẳng phải chỉ muốn tiền thôi sao? Chỉ cần anh không quấy rối nữa, đồng ý để bác sĩ làm phẫu thuật, thẻ này có 10 triệu sẽ là của anh. Tôi không cần tiền. Không cần tiền, hừ hừ. Tham lam hơn rồi đúng không? Được thôi, đây là chi phiếu đô la. Muốn bao nhiêu thì tự điền đi. Dịch Thương Nguyên lắc đầu, không nói gì thêm. Đi thẳng đến phòng bệnh VIP. Rốt cuộc anh còn muốn gì nữa? Tổng giám đốc Trần giờ đã hôn mê. Nếu không phẫu thuật, cô ấy không trụ nổi nữa. Lương tâm anh thật sự bị chó ăn rồi sao? Giọng nói của Trần Tiêu Tiêu khiến Dịch Thương Nguyên lòng Trần nặng trĩu. Anh không kịp nghĩ nhiều, lập tức chạy đến phòng bệnh của Trần Vũ Vi. Thưa anh, bệnh nhân đang nguy kịch. Giờ anh không thể vào được. Qua màn hình trên tường, thấy Trần Vũ Vi nằm trên giường, mặt trắng bệch, yếu ớt đến cực điểm, đã phải dùng đến máy thở. Dù Dịch Thương Nguyên không hiểu y thuật, cũng có thể thấy tình trạng của Trần Vũ Vi giờ tệ đến mức nào. Dịch Thương Nguyên, anh thấy chưa? Nếu không phải anh ngăn bác sĩ Lâm Đồng phẫu thuật cho Tổng Giám đốc Trần, cô ấy sao có thể ra nông nỗi này? Chỉ cần anh còn chút lương tâm thì đừng. Cảm nhận khí thế từ Dịch Thương Nguyên, Trần Tiêu Tiêu rất lý trí ngậm miệng lại. Một lúc sau, Trương Tự Chân cùng Lăng Tiêu vội vã đến bệnh viện. Trương lão, cảm ơn ông đã đích thân đến. Vợ tôi ở trong này, theo tôi. Khoan đã, các chuyên gia trong tỉnh tôi đều biết qua. Nhưng ông thì tôi chưa từng gặp. Nghe nói giờ nhiều kẻ lừa đảo lắm. Bị lừa tiền thì không sao, nhưng mất mạng thì hỏng chuyện lớn. Ông nói ai là lừa đảo? Sư phụ tôi trước đây là nhân vật nổi tiếng trong và ngoài nước trong giới y học, biết bao nhân vật lớn. Cầu xin sư phụ tôi cứu mạng còn không được, đều không tìm thấy. Khoác lác thì ai mà chẳng biết. Tôi trước đây còn là tổng thống Mỹ đấy, ông tin không? Còn gì mà nhân vật lớn trong y học, chức bằng y tá cũng không có. E rằng ngay cả chứng chỉ giặt quần áo cũng không có đâu nhỉ. Ông dám nói lại lần nữa xem. Thôi, không cần chấp nhặt với hắn. Chỉ là một lang băm hư danh. Đúng lúc Lâm Đồng định buông lời đe dọa, cửa phòng bệnh đột nhiên mở ra. Bệnh nhân tỉnh rồi, có lời muốn nói. Ai là người nhà của bệnh nhân? Từng là thần y lừng lẫy một thời, giờ lại bị một kẻ dựa vào quan hệ lên đời, hậu bối, mỉa mai châm chọc, chỉ vì một năm trước thần y bị tiểu nhân hãm hại. Tâm hồn tàn nát, đành phải ẩn cư nơi rừng núi. Tôi sau khi sống lại, giúp ông phá tan tâm ma. Để báo đáp ơn tình, ông quyết định tái xuất giang hồ. Nhưng tên làng bằm mắt mù cứ thích khiêu khích. Cuối cùng thần y chỉ cần ra tay nhẹ đã khiến hắn câm nín. Tổng giám đốc Trần, Dịch Thương Nguyên không biết từ đâu lôi ra một làng băm trần đất để chữa cho cô. Tôi thấy hắn muốn lấy mạng cô thì có. Vũ Vi, tin anh.
Lần này anh tìm được bác sĩ giỏi. Ông ấy sẽ chữa khỏi cho em. Tổng giám đốc Trần, tên khốn này trước đây làm gì? Cô chắc chắn hiểu rõ hơn tôi. Cô nên để bác sĩ Lâm, đừng nói nữa. Cứ để bác sĩ anh ấy tìm đến chữa cho tôi. Tổng giám đốc Trần, cô không thể mạng mình ra đùa được. Tôi đã nói, bất kể anh ấy muốn gì, tôi cũng sẽ cho. Các người đi chuẩn bị đi. Dù giờ Trần Vũ Vi đầy vẻ bệnh tật, nhưng vẫn khiến mọi người cảm nhận được sự kiên quyết không thể nghi ngờ. Dịch Thư Nguyên, nếu Tổng Giám đốc Trần có chuyện gì, tôi đảm bảo hôm nay anh không bước nổi ra khỏi bệnh viện này. Hừ. Vũ Vi, tin anh. Em chắc chắn sẽ khỏe lại. Trương Mộ Sinh phiền một chút, anh yên tâm. Nhìn qua mạch tượng, phu nhân chỉ bị nội thương. Để tôi châm cứu một phen, sẽ không có vấn đề gì lớn. Nghe Trương Tự Trần nói vậy, tâm trạng Dịch Thư Nguyên ổn định hơn nhiều. Do dự một chút, rồi lặng lẽ rời khỏi phòng bệnh. Bác sĩ Lâm, lát nữa nếu có sự cố điều trị xảy ra, mong ông lập tức phẫu thuật cấp cứu. Trợ lý Trần yên tâm, có tôi ở đây, sẽ không để Tổng Giám đốc Trần xảy ra chuyện. Dịch Thư Nguyên, anh đúng là đồ khốn. Bỏ qua bác sĩ Lâm có thể chữa khỏi cho Tổng Giám đốc Trần, lại đi dùng một lang băm chân đất. Nếu Tổng Giám đốc Trần có chuyện, tôi bắt anh chôn cùng cô ấy. Coi chừng thân phận của cô chỉ là trợ lý thôi. Nếu vì cô ở đây làm ầm ĩ mà ảnh hưởng đến việc điều trị bên trong, tôi cũng không tha cho cô đâu. Trong phòng bệnh, Trương Tự Trân và người đi cùng lấy dụng cụ ra, chuẩn bị thử kim. Thấy động tác của đối phương, để thể hiện sự tồn tại của mình, Lâm Đồng bắt đầu chế giễu. Tôi đã nói là lang băm chân đất mà. Tổng Giám đốc Trần hôn mê là do nội tạng ở bụng bị tổn thương, máu tụ làm tắc nghẽn tuần hoàn máu. Chỉ dựa vào châm cứu, không thể nào đẩy máu tụ ra ngoài được. Đúng lúc hắn định tiếp tục mỉa mai, Trương Tự Trân đột nhiên rút một cây kim bạc ra. Lập tức, một dòng máu đen chảy ra. Máu tụ đã được đẩy ra ngoài. Sao có thể chứ? Cả Hoa Hạ, người dùng châm cứu đến mức này. Đến trên đầu ngón tay cũng được. Một người tầm cỡ như vậy. Dịch Thư Nguyên, cái tên phế vật đó sao mời được? Chắc chắn họ hợp sức diễn kịch. Đúng vậy, bác sĩ Lâm. Ông chẳng phải nói châm cứu không đầy được máu tụ sao? Chuyện này là sao đây? Có thể chỉ là trùng hợp thôi. Cứ quan sát thêm chút nữa đi. Trong phòng bệnh, với từng mũi kim của thần y Trương, máu tụ trong cơ thể Trần Vũ Vi liên tục được đẩy ra. Sắc mặt cô ấy cũng dần khá hơn. Chỉ lát sau, Trương Tự Trần rút hết kim bạc, cất lại vào hộp. Xong rồi, giờ tôi có thể khẳng định, người này đúng là lang băm không hơn không kém. Ý gì vậy? Ông nói họ điều trị sai sao? Lâm Đồng không đáp, mà đợi Trương Tự Trân và người kia ra ngoài, rồi lớn tiếng quát mắng. Ông còn dám tự xưng là bác sĩ sao? Dựa vào chút kiến thức vỏ ngoài của y học cổ truyền mà dám đi lừa đảo. Y học cổ truyền Hoa Hạ chính vì có những kẻ lừa đảo như ông mới suy tàn đến ngày hôm nay. Ông nói gì? Ông nói đúng. Y học cổ truyền bác đại tinh thâm. Tôi đúng là chỉ học được chút bề ngoài thôi. Không biết ông có cao kiến gì? Phàm là nội tạng bị tổn thương, sau khi đẩy máu tụ ra thì cần khâu nội tạng lại. Kiến thức cơ bản như vậy mà ông không biết sao? Có chút bản lĩnh đã dám tự xưng thần y. Thật vô liêm sỉ. Ông không phải cứu người mà là hại người. Nghe vậy, Trương Tự Trân, trên khuôn mặt già nua đầy nếp nhăn không chút dao động. Thay vào đó, ông nhìn Lâm Đồng với vẻ thích thú. Chẳng lẽ nội tạng tổn thương thì nhất định phải khâu lại sao? Nếu không khâu, bệnh nhân bị xuất huyết lần 2 thì sao? Ông cũng coi như nửa người làm nghề y. Chẳng lẽ không biết dựa vào tình trạng máu tụ để đánh giá mức độ tổn thương nội tạng của bệnh nhân sao? Nếu theo lời ông nói, hễ nội tạng tổn thương chút ít là phải mổ bụng khâu lại. Đó là cách ông chịu trách nhiệm với bệnh nhân sao? Thật ngu dốt. Chưa kịp để Lâm Đồng phản ứng, Lăng Kiều đã nhìn hắn như nhìn kẻ ngốc. Nhìn qua mạch tượng, mức độ tổn thương nội tạng của bệnh nhân còn lâu mới đến mức cần khâu lại.
Nếu không, ông nghĩ cô ấy sống được đến giờ sao? Khoảnh khắc lời Lăng Tiêu vừa dứt, mặt Lâm Đồng trắng bạch. Trong nhận thức của Tây Ý, hầu hết tổn thương nội tạng đều cần khâu lại. Nhưng hắn quên mất, việc khâu trong Tây Y đa phần là để an toàn. Nếu y học cổ truyền Hoa Hạ có thể chính xác đánh giá mức độ tổn thương nội tạng, vết thương nhỏ thì không cần khâu. Chưa đợi Lâm Đồng tỉnh táo lại từ cú sốc, Trương Tự Chân liền cầm một đơn thuốc đưa đến trước mặt Dịch Thương Nguyên. Anh theo đơn thuốc này đi lấy thuốc cho cô ấy. Chưa đến nửa tháng sẽ hồi phục như ban đầu. Đưa đơn thuốc cho tôi đi. Dược liệu nhà chúng tôi ở Đế Đô, chất lượng cao hơn trên thị trường nhiều. Tôi bảo họ mang đến. Dịch Thương Nguyên khẽ gật đầu. Trương Tự Chân liền đưa thẳng đơn thuốc cho anh vệ. Anh Dịch, việc bên này xong rồi. Tôi về trước đây. Nếu sau này anh Dịch cần gì, cứ mở lời là được. Được, tôi tiễn Trường lão một đoạn. Bác sĩ Lâm, ông xem đơn thuốc này có vấn đề gì không? Đây là tôi vừa lấy từ chỗ anh vệ. Được. Để tôi xem. So với bác sĩ do Dịch Thương Nguyên mời, Trần Tiêu vẫn tin tưởng Lâm Đồng với danh phận chính quy hơn. Dù vừa rồi hắn bị hai người kia làm cho cầm nín, nhưng trong mắt Trần Tiêu, đó chỉ là vì Lâm Đồng theo Tây Ý, không hiểu lắm về Đông Y thôi. Đây tuyệt đối không phải đơn thuốc một làng bằng chân đất viết ra được. Đây chắc chắn là tay nghề của một bậc thầy y học cổ truyền. Không ngờ tên phế vật đó lại mời được người tầm cỡ này. Không được. Nếu muốn dựa vào mối quan hệ với Trần Vũ Vi, ta phải thể hiện giá trị của mình. Thôi kệ, liều một phen. Bác sĩ Lâm, ông xem xong chưa? Đơn thuốc này có vấn đề lớn. Mấy vị thuốc này xung khắc nhau. Nếu cho Tổng Giám đốc Trần uống, bệnh sẽ nặng thêm. Thế thì làm sao? Đừng lo, tôi sửa 3 vị thuốc này là được. Sẽ thành liều thuốc tốt chữa khỏi cho Tổng Giám đốc Trần. Nói xong, Lâm Đồng cầm bút lên, gạch bỏ 3 vị thuốc, viết thêm mấy vị khác. Dù cách này có chút mạo hiểm, nhưng với kinh nghiệm của tôi, sẽ không ảnh hưởng quá nhiều đâu. Quan trọng nhất là làm vậy sẽ chứng minh với Trần Tiêu tài năng của tôi vượt xa Trương Tự Chân. Cách tốt nhất để thể hiện giá trị của mình. Trên đường tiễn Thần Y Trương rời đi, đối phương do dự hồi lâu, cuối cùng không nhịn được hỏi, anh Dịch, những điều anh nói với tôi hôm qua thật sự là nhờ gặp đạo sĩ giang hồ sao? Thực ra cũng có thể hiểu là tôi có khả năng biết trước tương lai. Biết trước tương lai? Thôi, là tôi đường đột rồi. Anh Dịch, rảnh rỗi cứ đến phòng khám ngồi chơi. Chắc chắn rồi. Tiễn hai người đi xong, Dịch Thương Nguyên vừa định quay lại phòng bệnh, một cô gái ăn mặc gợi cảm đột nhiên lao vào lòng anh. Nhìn rõ mặt cô ta xong, Dịch Thương Nguyên nhăn mày chán ghét, dùng sức đẩy cô gái trong lòng ra. Anh Thương Nguyên, anh ly hôn với cái cô họ Trần đó chưa? Rốt cuộc bao giờ anh mới cưới em? Lâm Diệu Anh, kiếp trước cùng cha nuôi bày mưu, là một trong những kẻ hại Dịch Thương Nguyên. Lâm Diệu Anh, cô bày kế hại tôi, giờ còn mặt mũi để nói mấy lời này. Anh Thương Nguyên, em không hại anh. Em chỉ muốn ở bên anh, đủ rồi. Sau này cô đừng tìm tôi nữa. Ông chủ Dịch, việc trên phố đã xong. Chủ không tệ, tiền tôi sẽ chuyển vào tài khoản anh. Cảm ơn ông chủ Dịch. Dịch Thương Nguyên, muốn thoát khỏi sự khống chế của nhà tôi không dễ vậy đâu. Hồ Lương Dụng cùng trợ lý sửa đơn thuốc, khiến vợ tôi nôn ra máu tươi, ngất tại chỗ. Sự việc bại lộ còn ngoan cố không nhận, đổ ngược tội cho thần y tôi mời. Nhìn hết nổi, không cần nhịn nữa, tôi trực tiếp dạy hắn cách làm người ngay tại chỗ. Cứ tưởng bát thuốc này uống vào sẽ mau chóng khỏi bệnh. Hả? Tổng Giám đốc Trần, bác sĩ y tá, mau đến. Vũ Vi, em sao rồi? Chuyện gì vậy?
Tổng giám đốc Trần vừa uống một ngụm thuốc, rồi đột nhiên nôn ra máu. Chẳng lẽ vì tôi sửa 3 vị thuốc? Không thể nào. 3 vị thuốc tôi sửa, dược tính cực kỳ giống với thuốc gốc. Dù có chút vấn đề, cũng không thể khiến Tổng giám đốc Trần bị vậy. Chắc chắn là lão già đó châm cứu sai. Nghĩ đến đây, Lâm Đồng vội bước đến bên giường bệnh, kiểm tra tình trạng của Trần Vũ Vi. Bác sĩ Lâm, giờ Tổng giám đốc Trần thế nào? Theo kiểm tra sơ bộ của tôi, thuốc bệnh nhân uống không có vấn đề gì. Cô ấy nôn ra máu, chắc là do châm cứu. Ông nói bậy, châm cứu của Trương lão sao có thể có vấn đề? Rốt cuộc ông đã làm trò gì với thuốc? Nếu vợ tôi xảy ra chuyện gì, tôi bắt cả nhà ông chôn cùng. Dịch Thư Nguyên, anh đủ rồi. Tôi còn tưởng anh thật sự mời được thần y. Giờ tôi thấy anh chỉ muốn hại chết Tổng giám đốc Trần thôi. Đúng lúc này, Trần Vũ Vi lại nôn ra một ngụm máu tươi. Sắc mặt Dịch Thư Nguyên và Trần Tiêu Tiêu đều tái mét. Sau đó, Dịch Thư Nguyên chẳng buồn đôi co với Trần Tiêu Tiêu, vội bước sang bên gọi điện cho Trương Tự Trân. Tình trạng của Tổng giám đốc Trần tạm thời ổn định, nhưng trợ lý Trần, tôi hy vọng các người tin vào chuyên môn của tôi. Đừng để mấy kẻ linh tinh lộn xộn đến chữa trị cho bệnh nhân nữa. Xảy ra chuyện, tôi không gánh nổi trách nhiệm này. Bác sĩ Lâm yên tâm, sẽ không có lần sau đâu. Trần Tiêu Tiêu vừa gật đầu, đồng ý, thì Dịch Thư Nguyên dẫn Trương Tự Trân và người kia vội vã đến. Dịch Thư Nguyên, nếu không phải anh cản trở, bác sĩ Lâm Đồng đã chữa khỏi cho Tổng giám đốc Trần từ lâu. Giờ bệnh tình của Tổng giám đốc Trần không những không đỡ, mà còn nặng thêm. Tất cả là do cái tên làng băm chân đất anh mời đến. Tôi đã nói rồi, Lâm Đồng chỉ là một tên. Hắn không chữa được cho Vũ Vi, còn lý do Vũ Vi nôn máu, đợi Trương lão kiểm tra xong sẽ rõ. Anh Dịch, kết quả kiểm tra vừa rồi tôi đã nói với anh, chính là vấn đề ở chỗ châm cứu. Ông nói bậy, sư phụ tôi châm cứu mấy chục năm, chưa bao giờ xảy ra sai sót ở mảng này. Khi sư phụ tôi chữa bệnh cho người ta, ông còn chưa biết đang chơi bùn ở đâu ấy. Anh bạn trẻ, khi tôi châm cứu cho bệnh nhân, chỉ đẩy máu tụ trong cơ thể ra ngoài, không làm tổn thương cơ thể. Nguyên nhân cụ thể khiến cô ấy nôn máu, phải kiểm tra xong mới biết. Không cần ông kiểm tra, cút ngay khỏi đây cho tôi. Trần Tiêu Tiêu, cô gây đủ chưa? Trước đây cô chửi tôi, khinh thường tôi đều có thể bỏ qua. Nhưng giờ Vũ Vi đã thế này, cô còn quấy rối. Tôi gây rối, tôi quấy rối. Người gây họa là anh mới đúng chứ. Nhìn bác sĩ Lâm Đồng đi, tốt nghiệp đại học danh tiếng, các loại chứng chỉ lấy ra, có thể trải từ đây sang tận Pháp. Còn cái gọi là thần y anh mời thì sao? Tôi tra trên mạng chẳng thấy chút thông tin nào. Lúc này anh bảo tôi tin một làng băm chân đất. Anh tưởng tôi ngu à? Tôi lời giải thích với cô không đáng nghe. Giờ tôi và Vũ Vi vẫn chưa ly hôn. Theo pháp luật, tôi vẫn là chồng cô ấy. Tôi có quyền quyết định ai chữa trị cho cô ấy. Cứ để ông ấy chữa. Anh đúng là đồ khốn. Tôi không để anh hại chết Tổng giám đốc Trần đâu. Người đâu, đuổi họ ra ngoài cho tôi. Tôi xem ai dám. Đúng lúc hai bên giằng co không dứt, Trương Tự Trân chậm rãi lên tiếng. Các người không cần phải thế. Nếu thật sự do tôi châm cứu sai, khiến bệnh nhân xấu đi, tôi sẵn sàng chịu trách nhiệm. Nhưng dù thế nào, các người cũng phải cho tôi cơ hội kiểm tra. Được, tôi đồng ý cho ông kiểm tra. Tiêu Tiêu, đừng nói nữa. Để họ vào đi. Cảm ơn đã thông cảm. Sau đó, vài người trong ánh mắt tức giận của Trần Tiêu Tiêu bước vào phòng bệnh. Khoảng nửa phút sau, Trương Tự Trân qua việc bắt mạch, đã biết được nguyên nhân nôn máu. Anh Dịch, phu nhân không phải vì kim châm của tôi, mà bệnh tình mới xấu đi. Vậy là do đâu? Xin hỏi anh Dịch, có phải đã lấy thuốc đúng theo đơn tôi kê không? Nghe vậy, Dịch Thư Nguyên lập tức hiểu có vấn đề với thuốc. Anh nhíu mày nhìn anh vậy.
Hôm nay ai sắc thuốc? Có lấy đúng theo đơn thuốc không? Tôi đúng là lấy thuốc theo đơn. Nhưng hôm qua trợ lý Trần đã cầm đơn thuốc đi một lúc. Cảm nhận ánh mắt của mọi người, Trần Tiêu Tiêu lập tức thấy hơi chột dạ. Tôi có đưa đơn thuốc trước đó cho bác sĩ Lâm xem. Ông ấy nói một số vị thuốc kê có vấn đề, nên đã chỉnh sửa chút. Khoảnh khắc lời Trần Tiêu Tiêu vừa dứt, một con giận dữ ngút trời bùng nổ trong đầu Dịch Thương Nguyên. Trong đầu như nổ tung một cảm giác kinh ngạc. Hai người các ngươi dám sửa đơn thuốc của Trương lão? Tôi chỉ thấy hai vị thuốc có dược hiệu tương đương. Tổng giám đốc Trần nôn máu không liên quan đến tôi. Chắc chắn là đơn thuốc của lão già này có vấn đề. Đi chết đi cái đầu chuối với dứa của ông. Chẳng lẽ ông không biết, một số thuốc tuy dược hiệu gần giống nhau, nhưng khi kết hợp với thuốc khác sẽ tạo ra dược hiệu khác sao? Với cái trình độ này mà còn đòi chuyên gia? Rác rưởi. Ông, tôi lấy chuyên môn của mình đảm bảo. Đơn thuốc tôi sửa không có vấn đề gì. Ha ha ha. Anh muốn làm gì? Mê mừng, trưởng lão. Xin ông ra tay cứu vợ tôi. Khoan đã. Tôi không đồng ý để lang băm chân đất này cứu người. Nếu không phải cô đồng ý để Lâm Đồng sửa đơn thuốc, Vũ vì sao có thể nôn máu hôn mê? Lúc này cô còn mặt mũi nào dám đứng ra cản trở? Dù bác sĩ Lâm có sửa đơn thuốc, cũng không chắc đơn gốc không có vấn đề. Tôi có thể đồng ý không để Lâm Đồng tiếp tục chữa cho Tổng Giám đốc Trần, nhưng người chữa trị tiếp theo phải là bác sĩ chuyên nghiệp. Trần Tiêu Tiêu, đừng ép tôi động tay. Trừ phi ông ta chứng minh được mình là bác sĩ chuyên nghiệp. Nếu không, dù tôi chết cũng không nhượng bộ. Lúc này, Dịch Thương Nguyên đã nhịn đến cực hạn. Đúng lúc anh sắp không kiềm được muốn động tay, Trương Tự Trân bình thản lên tiếng. 30 mấy năm nay tôi không hành nghề ở bệnh viện. Nhưng 10 năm trước, tôi từng làm giáo sư ở Học viện Y khoa Đế Đô. Học viện Y khoa Đế Đô? Là người Đế Đô? Hắn đương nhiên biết Học viện Y khoa cấp 3 Hoa Hạ này. Có thể nói, người làm giáo sư ở đó chắc chắn là bác sĩ hàng đầu Hoa Hạ. Giáo sư của Học viện Y khoa Đế Đô? Ông lừa quỷ à? 10 năm trước, Học viện Y khoa Đế Đô đúng là có một giáo sư họ Trương. Nhưng không lâu sau ông ấy bị tiểu nhân hãm hại rồi ẩn cư. Nên trên mạng, thông tin về ông ấy rất ít. Vậy sao cô chắc ông ta là giáo sư Trương đó? Tôi cũng không chắc ông ấy có phải giáo sư Trương 10 năm trước không. Nhưng tôi đã tìm một viện trưởng. Ông ấy từng nghe Trương lão giảng bài cách đây 10 năm. Đợi ông ấy đến, chắc chắn sẽ nhận ra. Nếu không có gì bất ngờ, ông ấy sẽ đến ngay thôi. Lời vừa dứt, một ông lão tóc hoa râm được y tá dẫn vào phòng bệnh. Khi nhìn thấy thần y Trương, ông ấy rưng rưng nước mắt, chạy nhanh đến trước mặt Trương Tự Trân. Trương lão, thật sao? Ông còn nhớ tôi không? 10 năm trước tôi từng nghe ông giảng bài ở Học viện Y khoa Đế Đô. Còn hỏi ông mấy vấn đề y học. Tôi không ngờ 10 năm sau còn được gặp lại ông. Ôn chuyện để lát nữa. Giờ còn việc quan trọng hơn. Cô gái, giờ tôi có thể châm cứu cho Tổng Giám đốc Trần của cô chưa? Dưới ánh mắt của Trương lão, Trần Tiêu Tiêu cố nặn ra nụ cười gượng gạo, lộ ra một nụ cười cực kỳ khó coi. Trước đây tôi chỉ lo cho sức khỏe của Tổng Giám đốc Trần, coi như lo quá hóa loạn. Thần y Trương đừng để bụng. Giờ thần y Trương chữa trị cho Tổng Giám đốc Trần là phúc của chúng tôi đâu dám cản trở. Thần y Trương không so đo với Trần Tiêu Tiêu, quay sang bắt đầu châm cứu cho Trần Vũ Vi. Nửa tiếng sau, thần y Trương bắt mạch xác nhận không còn vấn đề. Dưới sự tiễn đưa của Dịch Thương Nguyên, ông rời khỏi bệnh viện. Tiêu Tiêu, em có cảm thấy Thương Nguyên dạo này khác chứ không? Lần này anh ta mời được thần y, chỉ là gặp may mắn thôi. Tiêu Tiêu, chị biết em có thành kiến với anh ấy.
Nhưng con người luôn có thể thay đổi. Em biết rồi, Tổng Giám đốc. Anh Thư Nguyên, anh định bao giờ ly hôn với cái cô họ Trần đó? Rồi cưới em vậy. Đừng vội, anh sẽ lừa lấy lòng tin của cô ta trước. Đợi đến khi chiếm hết tài sản của cô ta. Lúc đó cô ta chẳng còn giá trị lợi dụng nữa.